Chào mừng các bạn đã trở lại với kênh của mình. Thì ngày hôm nay mình sẽ thử làm một cái mẫu thuyền mới nha các bạn. Đây là cái mẫu này, là cái loại cano 2 thân. Thì cái loại này làm nó hơi khó hơn cái dạng cano truyền thống, nên là ở đây mình có chuẩn bị sẵn một cái bản vẽ này các bạn. Thì ở đây là cái bản vẽ cái phần khung sườn này các bạn, nó không có bao gồm cái phần vách. Thì chúng ta sẽ làm cái vách ốp vô cái phần sườn này thì nó sẽ ra được cái dáng của cái thuyền nha. Cái bản vẽ này mình có để dưới phần mô tả, các bạn nào muốn làm có thể đem ra ngoài tiệm in cái khổ A2 nha các bạn, thì nó sẽ được to như thế này. Còn về phần đầu điện thì ở chiếc tàu này mình sẽ lắp cho nó một cục pin 3S. Cái ESC này thì huyền thoại rồi các bạn, 40A. Còn đây là một cái motor khá là hiếm luôn, sẽ có nhiều bạn chưa bao giờ thấy cái motor này. Và cuối cùng là một cái RX các bạn, thì đơn giản vậy thôi. Để làm cái thuyền này thì mình sẽ dán cái phần bản vẽ này các bạn lên cái tấm shop format, sau đó chúng ta cắt ra theo cái bản vẽ này là được nha các bạn. Ok các bạn, thì đây keo nó đã khô rồi, bây giờ mình sẽ cắt mấy cái này ra nha. Khi mà cắt có giấy á các bạn nhớ sử dụng một cái lưỡi dao mới nha, càng bén càng tốt để tránh cái trường hợp nó bị rách giấy trong quá trình cắt các bạn. Thì đây các bạn, mình đã cắt mấy cái phần khuôn mẫu ra hết rồi. Thì như các bạn cũng thấy ở trên cái phần này nó sẽ có đánh dấu sẵn các vị trí cho chúng ta gắn nè, A, B, C, D, E, F, G nè các bạn. Thì nó sẽ tương ứng với những cái mảnh này. Thì đây là cái phần khuôn mẫu, chúng ta sẽ dùng nó, chúng ta kê lên cái phần shop rồi chúng ta vẽ, chúng ta cắt ra nha. Vì chúng ta nên để dành cái phần khuôn mẫu này nè các bạn, để sau này chúng ta có thể làm chiếc thứ hai, chiếc thứ ba nha. Ok mọi người, thì dựa vào cái bản vẽ hồi nãy mình kê lên shop, mình đã cắt được những cái mảnh ghép như thế này rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành gắp cái sườn của cái tàu này nha. Ok, bắt đầu luôn. Và ở đây mình đã làm xong cái sườn rồi này các bạn. Và cái phần tiếp theo mới là cái phần khó các bạn. Chúng ta sẽ dùng xốp, chúng ta ốp bên ngoài để cho nó tạo thành cái thân thuyền nha. Còn đây nó chỉ mới là cái phần khung xương thôi. Bởi vì là trong bản vẽ nó không có cái phần bên ngoài sẵn các bạn, nên chúng ta phải cắt rồi dán vô nha. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu ốp cái phần xốp ở phía ngoài vào trong cái sườn này nha các bạn. Khoan các bạn, thì mình quên nói với các bạn một cái mẹo để chúng ta ốp những cái phần này lên đây nè các bạn. Thì mình sẽ dùng những cái miếng bìa cát tông như thế này, mình ướm lên đây trước các bạn, sau đó mình sẽ cắt nó ra, rồi dựa trên cái mẫu này mình sẽ cắt xốp nha các bạn. Như vậy thì làm nó sẽ dễ hơn và đỡ tiêu tốn vật liệu của chúng ta. Thôi làm tiếp luôn nha. Ok các bạn, thì tới bước này thì mình đã làm xong phần trên, phần dưới đây rồi. Tiếp theo mình sẽ dán cái phần keo nến ở trong này các bạn, dán ở những cái mép này nè để cho nó kín nước nha. Rồi sau đó mình sẽ ốp cái phần bên hông này vào.
Ok mọi người, thì để làm cái phần vách ở bên hông này nè các bạn, thì chúng ta sẽ kê cái khung này lên miếng xốp, sau đó chúng ta vẽ theo cái lằn này nè các bạn, rồi chúng ta cắt ra nha. Đây các bạn, thì sau khi kê lên và cắt ra thì mình được hai miếng bên hông như thế này. Tiếp theo mình sẽ dán hai miếng này vào nha các bạn. Ok mọi người, thì sau khi chà nhám thì cái thuyền của chúng ta nhìn nó sẽ mịn hơn đó các bạn. Đây. Và ở bước tiếp theo thì mình sẽ lợp cái phần nóc cũng như là lót cái gầm ở dưới nha các bạn. Thì tới bước này thì cái body của mình nó đã gần hoàn chỉnh rồi các bạn. Đấy. Và ở bước tiếp theo mình sẽ lắp động cơ, bánh lái, servo cũng như là yên vịt vào nha các bạn. Đây các bạn, thì sau khi mình gắn bánh lái và cái motor vào rồi thì tiếp theo mình sẽ lắp pin nè. Đây là cục pin 3S này các bạn. Cái SC huyền thoại luôn. Với cái RX vào nha các bạn. Và đây các bạn, đấy thì mình lắp đồ điện coi như là xong ở chân luôn rồi đó. Bây giờ có thể dục xuống chạy rồi, nhưng mà còn cái phần cabin ở trên nữa các bạn. Bây giờ mình sẽ làm nốt cái phần cabin rồi sơn phết lên cho nó đẹp luôn nha các bạn. Thì mình đã làm xong cái phần cabin ở trên này các bạn. Sorry các bạn là hồi nãy mình làm thì mình quên bấm quay. Cũng giống như mấy cái cabin mình hay làm trên mấy chiếc cano các bạn. Đấy. Còn đây là cái nắp để chúng ta đậy lên đây. Ok, và để tăng cái phần nam tính cho cái chiếc này thì mình sẽ sơn cho nó một cái màu hồng cánh sen nha các bạn. Tuyệt vời luôn. Ok, và như các bạn thấy ở đây thì mình đã sơn cho nó một cái màu hồng cánh sen khá là nam tính như này nè các bạn.
Đấy, nhưng mà nhìn cũng đẹp chứ bộ. Ok, thì mình sẽ dán thêm mấy cái decal và sticker lên đây để cho nhìn nó đẹp hơn nha các bạn. Thì đây các bạn, thì ở đây mình đã dán thêm mấy cái decal lên này các bạn, nhìn rất là đẹp luôn. Đấy, rất là chiến. Ok, và không để các bạn chờ lâu nữa, bây giờ mình sẽ đem đi test cho các bạn xem nha. Đi thôi. Các bạn, thì như các bạn thấy ở đây, đây chính là cái nhung nhan của em nó sau khi mà bị mình hành xác nha các bạn. Thì cái chiếc này nè các bạn, mình chạy không có được hết ga. Tại vì nếu hết ga thì nó sẽ bị nhảy như thế này. Đấy, lý do là nằm ở cái góc chân vịt này nè các bạn, nó hơi chuối quá. Đấy, thì chắc là mình sẽ mua cái bộ cáp á các bạn, cho cái góc này nó chĩa thẳng ra luôn chứ nó không có xéo gì nữa. Xấu xí luôn rồi. Ok, cảm ơn các bạn đã xem hết cái video này. Nếu các bạn nào thấy video này hay thì hãy để lại một like, đặc biệt là một đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nha. Đấy. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo. Bye bye.